bán cái gì? Giờ một ngày mình đẩy thôi cô. Thôi mình dòm hấp dẫn hả cô? Dòm. Rồi thêm tàu hũ luôn. Dạ. Ôi ớt. Đây hả cô? Dạ. Dạ. Đầu mèo cái đó là thành phẩm luôn. Cái này là ép cho Tân hội đẹp đó. Rồi tiếp tục chào quý bà con thân yêu đã trở lại với mình tại Video Food và tiếp tục những cái video tại lễ hội của ông Nguyễn Xuân Trực về anh hùng dân tộc. Đây bà con đang chuẩn bị đãi gì? Mấy cô ở đây đang chuẩn bị bún đãi bà con. Là bún bự quá luôn. Cô dạ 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 cô thứ mấy cô? Cô hai ở đâu cô hai? Bình Mỹ hả cô? Dạ. Rồi đây là cô hai. Thành Mỹ Tây hả cô? Thành Mỹ ở đâu anh? Châu Phú mình. Dạ. Bình Mỹ. Dạ. Xã Bình Mỹ, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang mình. Dạ. Cô hai. Cô hai dạ. Cô hai đến để thằng nào cô hai? Dạ đi 4-5 25 nữa hả cô? Sớm hả cô? Dạ. Cái này là mình nấu từ cái gì cô? Nấu tàu hũ ti và nước ngọt là nấu nước. Rồi dạ. củ cây đỏ. Dạ. Rồi mấy đỏ. Dạ. Rồi sa tế. Rồi dạ. tỏi sấy. Dạ. Ra mình đãi cho bà con mình người to tôi hả cô? Không phải con Nguyễn mình con ủng hộ rồi mình đi rồi giúp vô. Dạ. Cái này là mình cô đãi từ hồi bữa nào lận cô? Dạ đãi hồi kia 4 giờ tới giờ. 4 giờ là bắt đầu từ bữa nay hả cô? Dạ bữa nay với ngày mai. Dạ. Rồi đây là mình bưng ra bàn ngoài, ai ăn thì lại lấy hết cô. Dạ ta ngồi bàn sẵn rồi cho mình đem ra mình đãi cái bàn luôn. Dạ. Ở đây là mình đi theo đội hay sao cô? Có cái đoàn đãi bún của mình, đãi bún chạy cơm của ông Sáu, đoàn của số 3 có nhiều chạy cho mới anh em. Dạ. Anh phóng chiên ở đâu anh? 4 giờ đến giờ ăn. Ăn bán cái gì? Giờ một ngày mình đãi nhiêu cô? Ngày đãi tấn. Một ngày 1 tấn cô, thì 3 ngày 3 tấn bún luôn. Quá khủng hả cô? Thôi mình dòm hấp dẫn hả cô? Dòm nồi. Cô vợ cho con coi cái. Ồ quá hấp dẫn hả cô? Rồi cảm ơn cô. Đi. Đúng rồi. Dạ. Dạ. Dạ xin chào. Còn rất là đông quý vị, bà con đang đến ở đâu, mọi người đang chuẩn bị để bà con đến lễ ông Nguyễn thì tiếp tục mời quý vị các bạn cùng đi theo mình nha. Đó, bên đây là còn một món gì nữa đây nè, bà con đang làm nè. Con làm đó, bây giờ mình kiếm đường đi vô hỏi vào. bún
Vô cái cô. Rồi chào bà. Chào cô. Cái này mình làm món gì hả cô? Này mắm ruột. Mắm ruột hả cô? Dạ. Dạ, món ruột tươi tươi đó bà. Tươi. Dạ. Tương. Dạ. Được tương. Dạ cái này mình làm cái gì hả? Bằng cái gì hả bà? Cái này là trộn đu đủ. Đu đủ. Rồi, dưa leo. Đu đủ dưa leo. Rồi củ cải mặn. Dạ, củ cải mặn, thính. Ớt. Rồi Dạ. mắm. Và cũng công phu nhiều gia vị quá luôn. Rồi đường, ớt, đủ thứ. Đường, Dạ. ngọt, Dạ mình làm xong cái này qua bên kia mình mới trộn bên kia đó phải không cô? đó là thành đây là kim xé ra. Dạ. Đó là thành phẩm luôn chứ cô? Cái đó là trộn rồi là thành phẩm đó. Đó là thành phẩm rồi đó. Dạ là ở bên đây là thành phẩm luôn. Nêm nếm cho nó vừa. Dạ. Có nhiều món lắm, người ta hủ chiên rồi vô. Dạ. Hủ lá, vừa ta hủ chiên. Người ta cái mà nó ngon. Dạ. Cái này là mình chuẩn bị chắc phải sớm dữ lắm luôn hả bà? Bữa ăn 4 tới ngày. Bữa nào ăn bữa nấy à. Dạ là ngày 21 Mình mặn mắm rồi đó, mình mặn kính cũng mấy tháng nay rồi. mình mặn trước. Dạ. Dạ. Mua gì mình làm món đào đó. Dạ. Món đó là tương đó con, cái người ta làm tương cái cây. Dạ. Như là tương nhặn đó phải không? Tương nhặn đó con. Dạ. Cái chào thành ở của mình á. Dạ. Ngon không mình. Dạ. Mà con thấy ra được cái món này cũng công phu quá luôn. Dạ. Ai ở nhà cũng đừng có mình ăn đâu. Dạ. Kệ mình người ta phụ đãi bà con á. Dạ. Cái này là chuyện nhà nước khổ con chịu khoai để làm. Dạ. Mỗi người một khâu. Cho con qua bên kia. Qua bên kia đó. Bây giờ phải di chuyển vô bên kia coi mấy cô trong đây phải được. Đó bên đây trộn rồi. Không có đường vô. Cho anh xin phép vô cái. Em ơi nữa không? Cho con xin phép vô. Có luôn. Dạ được. Kéo đổ vô đó. Kéo đổ vô trong cái ao. Cái này mình có ướp cái gì vô nó không chị? Đường. Mắm. Bao không chị ba? Đậu lá. Đó. Vậy là xong cái này là mình đem ra mình đãi bà con mình được không? Cái này rồi mình ăn chung với cái gì á chị? Cơm, bún. Dạ, dạ là rồi. Quá trời luôn. Ngày vậy chị làm khoảng nhiêu thao này chị? Mấy chục luôn hả? Vậy hả? Quá nhiều. Bà con lại quá đông luôn, ở ngoài thấy can cứng hết trơn. Gì là được chứ chị? Hay là còn làm gì nữa không? Trộn cho đều nữa rồi. Đó, nhiều. Thử ra con miếng đi. Ở trong đây nha quý vị, đây là những cái mắm bà con để trộn ở đây. Đó, bên kia nữa kìa, bên kia mấy cô làm gì cái để cho xin qua cái
cho xin đi qua cái. Rồi cảm ơn nhiều. Con coi cô chọn mắm hay cô? Dạ mắm. Cô thứ mấy cô? Cô Sáu hả? Cô Sáu đâu cô Sáu? Kinh Năm hả cô Sáu? Dạ. Cô Sáu cho con coi chọn xíu nè cô Sáu. Rồi chọn tự nhiên đi con. Dạ. Một hao gì là khoảng nhiêu ký hả cô Sáu? Dạ, vậy là mình để vừa cái thao vậy là chọn nó cô. Xong là mình chứa vô đây thấy gì cô? À, quá ngon. À, quá nhiều luôn. Rồi, cảm ơn ạ. Cái này là mình để cái gì vô trước cô? Thính hả cô? Thính. Rồi mắm. Mắm. Rồi tàu hũ. Tàu hũ. Rồi muối, đường, bột ngọt. Dạ, là mình để từ cái vô mình trộn đều rồi mình để tiếp vậy hả cô? Mình để trong hột lửa kia đó, dạ. Mình đảo lên. Dạ. Quay đổ cho. Rồi, quá em luôn. Bắt đầu anh đổ mắm vô. Dạ. Cái này đường bột ngọt. Dạ. Dạ. Tàu hũ. Rồi, thêm tàu hũ luôn. Quá nhiều luôn. Rồi đây con. Rồi giờ mắm. Dạ. À. Mắm cái này là tương nhặn đó phải không con? Dạ. Ôi ớt. Ôi. Lên cái dòm hấp dẫn quá hả cô? Ớt kìa. Dạ. Cô thứ mấy cô? Thứ tư. Cô Tư với cô Sáu. Dạ. Cô Tư ở đâu cô Tư? Ở trong Kinh Đập Đá. Kinh Đập Đá hả? Dạ. Là ở Kiên Giang mình hả? Không thì ở An Giang. An Giang. À. Ở An Giang. Tại vì có chồng đó. Chồng đó. Bự. Ở đây nó kêu bự không à? Dạ. Còn Tư thì ở An Giang mấy. Chợ mới á. Dạ. Giờ mới chắc cô Tư có đi lễ ông ba nữa hả cô Tư? Có đi thường luôn. Dạ. Đợt rồi con cũng có ghé ở bển nữa. Dạ có. Sau này đi thì cô cháu mình gặp. Dạ. Cô ở đâu hả An Giang? Dạ cũng ở An Giang. Dạ. Có thích ăn này không? Dạ. Có thích ăn này không? Dạ được rồi cô. Dạ khỏi để đãi bà con mình đi cô. Dạ. Con chưa có ăn nào chưa? Dạ có ăn ở ngoài á cô, tiệm á cô. Dạ. Mà chắc không hấp dẫn được gì đâu cô. Không ngon ăn này đâu mấy. Dạ. Xin miếng đi. Dạ khỏi cô ơi, để đãi bà con mình đi cô. Dạ. Con khoái nhất là coi mấy cô làm mà. Dạ. Là thích cô chứ không thích ăn. Dạ. Ăn thì còn thích hơn nữa cô. Nhưng mà để đãi bà con mình trước đi. Tại vì ở ngoài cái nó đâu ngon là đâu có đầy đủ như đây là. Dạ. Đây nội nhìn màu sắc thôi là đã thấy hấp dẫn rồi. Ngon luôn. Này đông người gì làm mấy sể hả cô? Đông lắm. Dạ. Đây chắc có một đội bào đu đủ riêng nữa hả cô? Là bên đây hả cô? Dạ. Đây là mấy chú bên đây là ép đu đủ. Ờ. Dạ. Là ép bên đây nữa cô? Còn bên chỗ tòa. Là bên đây hả cô? Dạ. Dạ, nhiều công đoạn hả cô? Nhiều công phu lắm. Dạ. Để được một món ngon gì là phải nhiều người mới được. Rồi con cảm ơn cô. Cảm ơn cô. Dạ, dạ con cảm ơn cô, con đi ạ. Hẹn gặp lại nha. Dạ. Chào bác.
bên ngọt đó đó rồi mới quay qua đây mới chở đây mới thành. Dạ. Là bên đây ha. Đi ngọt. Dạ con đi ngược rồi. Bây giờ con quay ngược luôn đi. Dạ. Là quẹo cái đó là thành phẩm luôn. Cái này là ép cho nó khô lại khô hay nước. Dạ. Ủa hả bác? Vậy là đu đủ mình bào ra nó còn ướt ướt đó mình phải ép như vậy. Đâu đó đó. Ủa Dạ. muối lại rồi mới được. Dạ. Muối lại rồi mới rồi vô đây. Muối lại rồi mới ép. Wow. Công phu quá luôn. Phù lắm. Qua đó là thành phẩm rồi đó. Con đi ngược rồi. Con đi một vòng ngược rồi. Dạ. Thôi bây giờ con đi ngược đi. Nữa giờ quay lại. Dạ. Dạ anh xuống quay lại. Bắt đầu gọt mới cái Ép cho này là nước nữa bác. giờ trên cái này quay cái khô nước. Dạ cho con coi mấy chú ép đu đủ. Đủ là món ruột. Dạ. Cái chú ở đâu lại rễ mình chú? Kiên Giang ở đây luôn. Tân Hội. Tân Hảo nè. Dạ. Kiên Hảo. Dạ. Thì nói chung là con mình tứ xứ ở Dạ. trong tỉnh có ngoài tỉnh đó. Dạ. Để huyện. Dạ. Con người tay tiếp phục vụ. Ví dụ như tôi quen ở dòng họ tôi ở xa vậy cái tôi điện lại kêu về đây tiếp. Dạ. Những người nào có Dạ. chỗ khác quen cái điện về đây tiếp vậy đó. Dạ. Con thấy bà con về đông quá luôn rồi. Cái gì người tay phụ mấy hết á. Ở đây trồng món ruột rồi cái đãi. Dạ. À, quá khứ này luôn nè. Dưa leo nữa nè. Rồi con cảm ơn chú nhiều. Rồi con cảm ơn nhiều chú. Tôi phóng viên hay gì? Dạ không. Dạ con quay lại chia sẻ cho bà con mình coi chú. Dạ đâu? Dạ chút xíu con qua. Dạ. Dạ. bánh canh. Nước sôi. Đây là công đoạn rửa đu đủ. Đúng rồi. Làm rau mình ra. Qua luôn. Cái này mình rửa nước trắng hay mình có cần ngâm muối gì không hả chú? Có ngâm muối rồi, mình mới xả lại. Dạ. Xả lại 3 nước. Đã là 3 nước rồi mình mới đem qua kia mình ép hả chú? Mình ép cho đặc khô. Dạ. Rồi cái trộn làm nấm ruột. Dạ. Nãy con thấy thành phẩm rồi, để con đi coi với chú là Rửa cho sạch nó được qua để nó mặn. dạ. Ngâm muối rồi đó. Dạ. Cái này là mình bào rồi hả chú? Bào máy không ạ. Dạ. Có cái mấy người bào riêng. Dạ.